Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, vì tham vọng trong tâm trí che mở mắt, Lý đoàn trưởng đã muốn gượng ép hấp thu lực lượng của Quang Nguyên Tố Linh Lô. Tuy nhiên điều này lại khiến toàn bộ khu ma quan rơi vào hiểm cảnh, bởi vì Hỏa Diễm Sư Ma đã đặt cấm chú trên người tinh linh Quang Minh, một khi nó được kích hoạt sẽ lập tức mở ra cánh cửa truyền tống. Và đúng như dự đoán của gã, Lý đoàn trưởng sau khi làm ra hành động thiếu suy nghĩ kia đã bị sức mạnh của ma thần hấp thu. Không chỉ thế, còn khiến đội quân ma tộc tràn vào ải khu ma. Bởi vì bị tiến đánh bất ngờ cho nên Thiết Khách Thánh Điện hoàn toàn không có sự chuẩn bị trước. Không thể ngờ rằng căn cơ hàng ngàn năm qua lại bị địch phá hủy như thế này. Trong tình thế cam go đó, tất cả các thành viên của Sa Ma đoàn cùng toàn bộ quân đội đã xông lên chiến đấu quyết liệt với đội quân ma tộc. Bởi vì trận chiến này có tới 3 tên ma thần xuất hiện, cho nên những binh lính hay chiến sĩ cấp thấp hoàn toàn bị hơi thở của ma thần trấn áp. Lần này, phát động tổng tiến công dưới sự dẫn dắt của Hỏa Diễm Sư Ma, đám ma tộc chính là muốn nghiền nát khu ma quan, tìm cho ra thần hủy diệt Austin Griffin nhân lúc nó chưa trưởng thành. Mà cường giả đỉnh cấp của nhân loại là Thánh Nguyệt hiện tại cũng chỉ có thể cầm chân bọn chúng, chứ tuyệt không thể đánh bại ba cường giả chí tôn của ma tộc. Nhìn thấy cao tầng ma tộc đang dần xâm chiếm quan chỉ huy Thiết Khách Thánh Điện, Thánh Nguyệt vô cùng lo lắng. Lý đoàn trưởng của Quang Diệu kỵ sĩ đang ngã xuống, hiện tại ông chỉ có thể gửi gắm hy vọng và trách nhiệm vào người Long Hạo Thần. Chính vì lẽ đó, Thánh Nguyệt lập tức ra lệnh cho săn ma đoàn số 1 hỗ trợ Long Hạo Thần bảo vệ tốt khu căn cứ quan chỉ huy. Đây không chỉ là khu vực đầu não của thành khu ma mà còn là nơi duy nhất có thể truyền thông tin cứu trợ đến Liên minh Thánh Điện, bởi vậy tuyệt không thể để rơi vào tay kẻ địch. Giờ khắc này, Long Hạo Thần chân chính gánh vác nhiệm vụ quan trọng nhất của thành khu ma. Trên tay hắn, Thánh Linh Phòng bảo hộ quét ngang, đánh bay hai cổ ma. Lúc này, Thải Nhi vừa đối phó ma tộc, vừa cẩn thận quan sát thân hình nhỏ bé bên cạnh mình. Dù sao hiện tại, Thánh Linh Tâm đã biến thành bộ dạng như thế, ông cũng hoàn toàn không có sức chống cự. Trong khi Long Hạo Thần ngăn cản mấy tên xích huyết của ma lao tới, Hàn Vũ liền xông lên trước bảo vệ sau lưng hắn. Một tầng sóng vặn vẹo từ đỉnh đầu Hàn Vũ khuếch tán. Đằng trước hơn 10 của ma trong nháy mắt đều ngã xuống. Cho tới nay, bởi vì Long Hạo Thần ưu tú và mạnh mẽ, lại thêm vị trí khác nhau, Hàn Vũ rất ít có cơ hội chính diện nghênh địch. Mà lúc này, y hiện ra sức chiến đấu thủ hộ kỵ sĩ, khiến cho tất cả mọi người đều thất kinh. Có lẽ y kém hơn Long Hạo Thần một chút, nhưng khoảng cách không lớn. Bọn họ không khỏi nghi hoặc, Hàn Vũ mạnh như vậy mà không tiến vào top đầu của Sa Ma đoàn, ngược lại trở thành phụ trợ của Long Hạo Thần. Trong lúc chiến đấu với ma tộc, hiển nhiên lần này là chiến đấu sinh tử, chứ không đơn giản là hoàn thành nhiệm vụ trong sự bảo hộ của người khác, cho nên chỉ trong tích tắc bất cẩn đã có không ít người bị thương. Long Hạo Thần thậm chí hoàn toàn từ bỏ công kích, mặc kệ là Thánh Linh Giáp hay Thánh Linh Kiếm đều dùng đúng chỗ, dựa vào lực lượng bản thân đẩy lùi tất cả kẻ địch. Sau một hồi giao chiến, đám bạn đã tiêu hao sức chiến đấu rất lớn, họ cần thời gian nghỉ ngơi hồi phục linh lực, nếu không đợi lát nữa sao phá được vòng vây. Bởi vậy, lúc này hắn chỉ có thể cố hết sức dùng lực lượng của mình cho đồng bạn tranh thủ thời gian. Tác dụng một vị cường giả trong đoàn đội không phải đặc biệt quan trọng, nhưng một lãnh đạo cường đại lại là trụ cột và linh hồn toàn đội. Long Hạo Thần dùng hành động chứng minh với tất cả các thành viên trong lứa tân Sa Ma đoàn, các đội viên khác đều là tuổi trẻ nổi bật trong Liên minh Thánh Điện. Nhưng giờ phút này, trong mắt họ, Long Hạo Thần trở thành cấp bậc không thể vươn tới, cho dù là Thải Nhi cũng không ngoại lệ mà thầm thán phục hắn. Ma tộc thế mạnh, cục diện trước mắt không chỉ có ma tộc cấp thấp xuất hiện, riêng là Cầm Ma, Cuồng Ma thêm song đầu ma thứ đã triệt để công phá phòng tuyến của quân đội. Chưa kể đến Tam Đại Ma Thần, một khi đánh bại được Thánh Nguyệt sẽ đem đến hậu quả gì. Bởi vậy, Long Hạo Thần phải tự mình đối diện áp lực không nhỏ. Hắn phải để mình và đồng bạn giành lấy cơ hội cho toàn bộ khu ma quan. Thánh Linh Thuật phát động lá chắn trùng kích, sau đó ngang nhiên đổi thành Lam Vũ, Quang Phù Dung. Hai ánh sáng xanh và vàng hỗn hợp một chỗ, nồng đậm năng lượng hóa thành mũi trọn, nhanh đón tia chớp của Hoàng Kim Cầm Ma. Thế nhưng lúc này, Thánh Nguyệt đã sắp không thể trụ nổi. Giờ đây, Long Hạo Thần chỉ có thể liều mạng. Sau lưng hắn, một màn sáng tím ngang nhiên nhập vào thân thể Long Hạo Thần. Trong phút chốc, khí thế toàn thân hắn tăng vọt, cả người hoàn toàn tiến vào trạng thái đặc thù. Có thể thấy rõ ràng, toàn thân Long Hạo Thần đều lan ra một tầng màu tím, sau lưng hai cánh ngưng tụ linh lực giãn ra, đích thị là động thái của Hạo Nguyệt. Đến đây thì cũng hết tập 66 Thần Ấm Vương Tọa. Liệu rằng khu ma quan có thể trụ vững dưới tác động của Tam Đại Ma Thần được hay không? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.